sừng hoa mai nở, một bầy chim én đưa tin Chúa xuống giáng trần thờ xin. Năm xưa em trăng gầy, năm này em mới trôi trăng, đón xuân thấy lòng bâng khuâng vì em biết yêu suối trăng. Thật lòng em sắc mọi nơi đơm nụ xuân hồng đôi môi, tình xuân ngát ngay trần gian. Tuy năm nay em lớn nhưng vẫn thích bao lì xì, thích quê áo đẹp mẹ cho, thích đi hái lộc đầy đó. Đêm xuân thiên em khấn, em ấm đến cho mọi nhà, ước mơ giấc mộng uyên ương có đôi cánh đẹp tình thương. Dù người sáng hay nghèo đều mừng xuân ngát thương say, ý mong phước lộc tràn tay. Ôi, nhỏ quá. Cẩn thận cái chân tá chập vô đây. Sao nó ngồi lại đi anh, mà quay. Thả ra. Đứng lại. Xích vô bên trong kia kìa. Xích nó vô bên trong kìa, nó xích ra ngoài đụng cạnh. Gà đâu? Phương mưa đi, Phương mưa đi. Phương mưa đi. Mẹ ơi. Phun mưa đi. Phun mưa đi. Úi giời. Mưa phun mưa. Phun mưa. Úi giời. À lấy cái thằng mẹ mới nhìn lên kia. Trời ơi, phun mưa. Úi, phun mưa tiếp. Úi mẹ ơi. Mưa hết rồi. Cạn ráo nước rồi. Xuống qua nhà chị qua chị hết rồi. Phun này, phun đi, phun mưa đi. Chân mèo cào đây. Chứ mà nông ngửa ra đây. Ngửa ra cho chơi với Helen kìa. Nhiều.
Nhau. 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 Ừ, con mèo đó. Trái chân bằng thờ thì lạ. Đâu mèo đâu, mèo đâu? Mèo đâu? Mèo. Nó cắn em vậy? Mèo nó cắn em nha. Chơi với mèo hớt cái đâu à? Nhìn lên cho mình mà thấy màu mèo. Mẹ cào quá vậy. Sao? Em đang chơi với mèo mà tự nhiên mẹ phá không? Mệt rồi đó. Mệt rồi đó, mặt bực rồi kìa. Người ta bắt mèo. Đi, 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 đi. Coi nó cào, nó giỡn giỡn lên nó cào. Sừng hoa mai nở, một bầy chim én đưa tin, Chúa xuống dáng chân thờ xin. Năm xưa em trăng gầy, năm này em mới tròn trăng. Đón xuân thấy lòng bâng khuâng vì em biết yêu rồi chăng. Thật lòng em yêu người, một đời nhân nghĩa cứu mang. Ý xuân ý đẹp trời ban, mong chờ đêm giao thừa, hoa lộc khoe sắc mọi nơi, đơm nụ xuân hồng.